Chào tất cả các bạn. Đây mình chia sẻ cùng với các bạn qua cặp máy Yanmar, động cơ là 4T100 các bạn. Thì cặp máy này được một chú nông dân tự thiết kế và đóng thùng hoàn thành một con máy và được đưa ra đồng để thu hoạch, giúp cho bà con nông dân trong cái công việc thu hoạch lúa. Cặp máy được sử dụng rất là hiệu quả các bạn. Hiện tại cặp máy đang chạy trên cái thửa ruộng đã gặp mưa, mặt ruộng đã có nước. Thì đối với những thửa ruộng có nước và bị lún lầy thì những con máy có thể bén sườn lên để vượt qua những vũng lầy rất là hay. Thì từ khi cái ngành nông nghiệp đã phát triển thì có những con máy gặt đập liên hợp được đưa về để phục vụ cho bà con nông dân trong sản xuất nông nghiệp. Thì nó cũng kéo theo những cái ý tưởng của bà con nông dân chế tạo ra một con máy để giảm đi cái chi phí đầu tư. Và cặp máy này là một điển hình các bạn. Các bạn thấy đất rất là lầy, nhưng mà con máy bên trường vượt qua những đất lầy là rất là hiệu quả. Thì những con máy gặt đập liên hợp nó mang lợi ích đến cho bà con nông dân trong cái khâu thu hoạch lúa. Nó rút ngắn được cái thời gian thu hoạch rất là nhiều, và nó giảm đi cái chi phí nhân công rất là đáng kể các bạn. Trên cái thửa ruộng các bạn thấy con máy chạy chấm đích chống đầu, nhưng đối với những con máy này thì nó vượt lầy rất là hay. Khi thu hoạch lúa sạch hoặc là lúa ướt cũng đạt được cái hiệu quả cao các bạn. Phải nói là cái ý tưởng của một người nông dân là sáng tạo ra được một con máy như thế này và đưa vào để phục vụ cho bà con nông dân. Với cái hiệu quả của nó thì chúng ta cũng đáng là để phục với cái thành công của chú các bạn. Các bạn thấy trên cánh đồng nước là mênh mông lầy lún. Mặc dù bà con đã đặt máy bơm tát, nhưng trong những cơn mưa bão thì đất không thể khô được các bạn.